Con thử nói tiếng Anh của xe tự lái xem. Con đoán là self-driving car ạ. Bi ơi, xe bay tiếng Anh là gì vậy? Dạ thưa cha, là flying car ạ. Con thông minh quá. Câu trả lời hoàn. Bi biết kính thực tế ảo tiếng Anh không? Con biết rồi, là VR glasses ạ. Trí tuệ nhân tạo tiếng Anh là gì con? Dạ con nhớ rồi, là AI ạ. Xuất sắc. Con tiến bộ nhiều rồi. Thế máy in 3D tiếng Anh là gì nhờ? Dạ đó là 3D printer ạ. Vậy nhà thông minh tiếng Anh là gì con? Con nhớ là smart home ạ. Đúng rồi con học nhanh thật. Các bạn ơi, hãy chia sẻ video này để các bé cùng học người máy tương lai bằng tiếng Anh nhé.